Dạ vâng, em xin kính chào toàn thể tất cả các bác đã quay trở lại với kênh giới thiệu sản phẩm của Toàn Audio. Trong video lần này thì em lại quay và gửi tới cho tất cả các bác một combo sản phẩm đến từ những cái thương hiệu thời gian vừa qua em cũng đã quay rất là nhiều rồi. Đầu tiên là đôi loa Tidan Argolia Platinum Edition đến từ thương hiệu Tidan nhé, một trong những cái thương hiệu sản xuất về loa hàng đầu của thế giới này. Và đôi loa Tidan Argolia Platinum Edition này thì là một trong những đôi loa cột lớn top đầu của nhà Tidan các bác nhé. Đây là một đôi loa đã qua sử dụng rồi, gọi là hàng siêu lướt. Đấy, giá là 3 tỷ 828 triệu nhưng trong video lần này thì chỉ còn khoảng hơn 1 tỷ thôi là các bác có thể sở hữu được rồi. Và đôi loa Tidan Argolia Platinum Edition này thì sở hữu là một chiếc loa chép Diamond. Chiếc Diamond này thì có đường kính là 3 cm và hai loa trung âm bằng gốm đen nhé, có đường kính là 17 cm và hai loa bass đây, hai loa bass có đường kính là 28 cm cộng với cả 3 bass cộng hưởng, một loa phía sau và hai loa bên hông nữa, tổng cộng có loa tất cả là 5 loa bass tất cả các bác nhé, 5 loa bass 28 cm cho một cái giải trầm rất là lý tưởng. Đó. Và đôi loa này thì cao là 1m63, chưa kể chân này các bác nhé. Cao 1m63, chiều sâu là 60, còn chiều rộng là 32 cm. Đây là một đôi loa khá là lớn. Các bác có thể kê trong căn phòng phòng nghe khoảng tầm 6 m đổ về là ok. Nhắc đến hãng loa Tidan thì nhắc đến một cái thương hiệu loa của Đức lâu đời, chuyên sản xuất ra những cái dòng loa gọi là dòng loa ultra high-end các bác nhé, ultra high-end, chuyên được ví von như là một cái hãng như kiểu Rolls Royce của xe hơi ấy. Về cái độ ăn chơi xa xỉ, về cái độ luxury, về cái độ hoàn thiện tỉ mỉ, tinh tế, cho ra rất là nhiều những cái sản phẩm top đầu của ngành audio trên thế giới. Như mấy cái video lần vừa rồi ấy, em có quay và gửi tới cho các bác ấy, là em có lắp ráp một cái cấu hình loa Tidan La Assoluta đầu bảng của hãng loa Tidan này trong Sài Gòn. Đấy thì bác ấy chơi là bao gồm hai loa cột và thêm cả hai loa súp nữa. Nói chung hôm đấy nghe tuyệt vời lắm các bạn, quá tuyệt vời. Đây thì cái thùng loa của Tidan Argolia Platinum Edition này thì được làm độc quyền nhé, Talarus của hãng này, với những cái đường vân độc quyền. Đây là màu vân gỗ đỏ đen được sơn mài phủ bóng khắp thùng loa rồi. Vân gỗ đỏ đen này giống như kiểu màu Makassar Ebony của nhà Focal ấy. Nhưng mà cái vân này rất là đặc biệt và thùng loa rất là chắc chắn nhé. Cái độ dày của gỗ là 4,2 cm các bạn, để loại bỏ hết những cái cộng hưởng xấu của âm thanh. Đó, và cái cấu hình ngày hôm nay em đang phối ghép với cả dòng loa Tidan Platinum Edition là em đang ghép với bộ dề bao của hãng Dan Agostino. Và đặc biệt đây là chiếc dề Momentum HD. Cái dề Momentum này thì nó sẽ có hai phiên bản các bác nhé, một phiên bản là HD và một phiên bản là thường. Đấy, đây là phiên bản HD này. Phiên bản HD thì sẽ có cái lá đồng này nó sẽ chạy dài hết lên đây. Đó, còn cái phiên bản thường nó sẽ lá đồng chỉ chạy từ đây đến đây thôi. Đấy, thì cái linh kiện nó sẽ khác nhé. Linh kiện của HD nó sẽ linh kiện đặc biệt hơn. Và phía trước dề này cũng là một chiếc đồng hồ để thể hiện cái âm lượng này, và làm theo những cái chiếc đồng hồ luxury của Thụy Sĩ đắt giá. Phía bên đây là cặp phao monoblock M400 MXV nhé, phiên bản thế hệ mới. Phiên bản M400 thường ấy thì sẽ không xuống được cái trở kháng là 2 ohm và không được thừa hưởng những cái công nghệ cao nhất của những dòng Epic 1600. Đấy, đây như kiểu một cái dòng Pao Epic 1600 Relentless này, thu nhỏ lại thôi các bạn. Đấy, với công suất là 400W là trên trở kháng là 8 ohm, 800W trên trở kháng là 4 ohm và 1600W với trở kháng là 2 ohm. Đủ để điều trị những cái dòng loa khó tính nhất hiện tại rồi. Và cái nguồn phát thì em đang sử dụng nguồn phát của DCS nhé. Nguồn phát của DCS là bao gồm là một chiếc cơ Starsport này,
một chiếc DAC giải mã và một chiếc Unlock đều giải sản phẩm của Rossini nhé, sau của Vivendi. Đó, Rossini làm hoàn thiện bề mặt cũng rất là đẹp, tiếng cũng rất là hay rồi. Vâng, và bây giờ em cùng các bác đi trải nghiệm âm thanh từ bộ loa Tidan Harmonia Platinum Edition phối ghép với cả Dan D'Agostino và nguồn phát DCS. Chất âm sẽ như thế nào các bác nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bác ở clip sau nhé. Cành hoa tím tím bé xinh xinh bao xuân nồng, rừng đào phong kín cánh mong manh hé hoa lòng. Hà Nội chờ đón Tết, hoa chen người đi liễu rủ mà chi. Đêm tân xuân hồ gươm như say mê, chuông reo ngân ngọc sơn sao uy nghi. Ngàn phía đến lễ đền, chạnh lòng tôi nhớ đến người em. Tôi có người em gái, tuổi chớm dâng hương, mắt nồng dồn ý yêu thương. Đôi mắt em nói nhiều, tha thiết như dáng kiều. Ôi tình yêu như một sớm mùa thu, khép giữa trời tím ngát. Nàng đi gót hài xanh, người đi trong dạ sao đành. Đường quen lối cũ ân tình, nghĩa xưa. Rồi từ ngày ấy sống xa anh nơi kim tiền, ngục trần giam hạ tâm thân sinh đôi mắt hiền. Đời nghèo không lối thoát, em tôi đành thôi cúi đầu mà đi. Xuân năm nay đường đến Katina, hoa mai rơi dù nhau nơi phương xa. Dần trắng xóa mặt đường, một người em gái nhớ người thương.
rising with the dawn. Old crow in the corn. I looked outside my window and saw her standing on the lawn, all upon a misty morning. Her golden hair fell free and long, like a fountain overflowing. Old crow. I ran outside to meet her, but she fled into the fields. Old crow in the corn. And loudly though I called her, she would not stop and yield. All upon a misty morning. And where the black-eyed Susans grow, she went leaping like a doe. Old crow. Splashed across the creek, went running up the hill. Old crow in the corn. And when she reached the headstones, the world went quiet and still. All upon a misty morning. Then she smiled sweet and slow, and she turned as if to go. Old crow. I stood there in the tall grass and watched her fade away. Old crow in the corn, like fog over the river, dawn turns into day. All upon a misty morning. Then from the fields below, I could hear you laughing low.